cuộc sống luôn không hoàn hảo. Cho dù bạn đã nỗ lực hết mình, nhưng thu hoạch có khi không đạt yêu cầu, thậm chí còn thất bại thảm hại, lâm vào cảnh nợ nần. Một người mắc nợ người khác có thể là về tiền bạc, cũng có thể là về mặt tình cảm hay tâm lý. Dù sao, những gì bạn nợ thì bạn sẽ phải trả. Tục ngữ có câu, thất bại là mẹ của thành công. Cuộc sống của chúng ta luôn là một chuỗi khó khăn và thử thách. Nếu hèn nhát và yếu đuối, chắc chắn ta sẽ thất bại và gục ngã. Nhưng nếu có ý chí nghị lực, chắc chắn chúng ta sẽ vượt qua để vươn tới thành công. Như vậy, trong cuộc sống, ý chí nghị lực luôn là người bạn đồng hành cùng với con người. Vậy, vai trò của ý chí nghị lực trong cuộc sống là gì? Làm thế nào để rèn luyện ý chí nghị lực? Thứ nhất, học cách ít lời, bùng nổ trong im lặng. Khi thất bại hay đang lâm vào cảnh nợ nần, bạn cần phải biết cách duy trì sự dè dặt. Đừng quá nôn nóng, đừng nói xấu về người khác, đừng tạo sự khác biệt. Bạn phải biết rằng, con chim đầu đàn thường là mục tiêu dưới súng của thợ săn. Nhưng khi trong hoàn cảnh khó khăn, bạn sẽ rất nhạy cảm, dễ đưa ra quyết định hấp tấp, sai lầm. Trong những ngày đầu, điều này sẽ còn tồi tệ hơn nữa. Một người học cách im lặng, nghĩa là làm cho tâm trí yên lặng, để tích lũy sức mạnh và thực thi sức mạnh trong im lặng. Một người trầm tính sẽ hiểu nhiều hơn về bản chất thực sự của xã hội và biết cách tìm thấy những gì anh ta muốn trong sự im lặng điềm tĩnh. Yên lặng và trầm tính là tính cách giúp bạn có thời gian để suy nghĩ và nhận được sự đồng cảm giúp đỡ từ người khác. Nếu không, khi đang trong tình trạng hỗn độn, bạn sẽ thực sự mất phương hướng và sẽ đưa ra những quyết định sai lầm, khiến bạn phải cúi đầu trước người khác suốt đời. Thứ hai, học cách chịu đựng. Nếu sống sót, bạn sẽ là người chiến thắng. Sẽ thật là tồi tệ nếu như bạn nợ nần ai đó, cho dù là tiền bạc hay tình cảm. Tuy nhiên, cuộc sống không thể vẹn toàn. Vì thế bạn cần làm không phải là hành hạ hay dằn vặt bản thân, cũng không phải trở nên thù hận với cuộc đời. Khi vừa thất bại, bạn cần phải biết nhẫn nhịn và chịu đựng, thậm chí phải chấp nhận điều đó trong thời gian dài, có lẽ là 3 đến 5 năm hoặc lâu hơn nữa. Nhưng thời gian qua đi và bạn sẽ giành chiến thắng. Trong tình yêu, khi gặp phải những thất bại và vướng mắc với món nợ tình cảm, hãy giữ lại những kỷ niệm tốt đẹp nhất. Đừng nghĩ cũng đừng nhớ về những nỗi đau. Sau một thời gian dài, bạn sẽ nhận thấy không có ai hoàn toàn hay hoàn toàn sai trong tình yêu. Nhận thức được điều đó, bạn sẽ cảm thấy hoàn toàn thoải mái khi đặt nó xuống. Nếu buông bỏ tình yêu cũ, bạn sẽ gặp được tình yêu mới và có được tình yêu đích thực. Trong công việc cũng vậy, buông bỏ những thất bại, thôi dằn vặt về những sai lầm của bản thân, bạn mới có tâm trí để tập trung cho kế hoạch mới, bắt đầu chinh phục những đỉnh cao khác. Những thứ không thể khiến bạn gục ngã là những bài học tu luyện bạn trở thành những người mạnh mẽ và bản lĩnh hơn. 3. Rơi xuống ở đâu, đứng lên ở đó. Càng kiên trì, càng may mắn. Khi thất bại, bạn phải biết lý do tại sao bạn vấp ngã và phải tìm được chỗ đứng để đứng lên từ chính nơi bạn vừa ngã. Hãy nhớ, nếu chấp nhận gục ngã thì sự thất bại của bạn sẽ vẫn còn đó và bạn sẽ mãi chỉ là kẻ thất bại mà thôi. Chỉ cần có núi xanh, lo gì không có củi đốt. Vì thế, đừng bao giờ từ bỏ mục tiêu. Được sống là niềm hạnh phúc lớn nhất của đời người. Một người càng kiên trì thì sẽ càng gặp nhiều may mắn. Mỗi lần vấp ngã và đứng dậy sẽ giúp bạn tích lũy được rất nhiều kinh nghiệm. Đó sẽ là những sự giàu có, giúp bạn thành công sau trong tương lai. Chừng nào bạn còn quyết tâm với mục tiêu của cuộc đời, thì những thăng trầm mà bạn gặp phải có là gì? Tất nhiên, những người mắc nợ nhiều cần phải khôn ngoan,
sử dụng trí tuệ để khám phá lối thoát của cuộc sống, sử dụng sức mạnh ý chí để chứng minh sự kiên cường của họ và sử dụng sự im lặng để chứng tỏ rằng họ vẫn đang chiến đấu chống lại số phận. Vực sâu của sự thất bại và nợ nần chính là nơi để bạn vươn lên. Từ đáy vực sâu, dù bạn đi theo bất cứ hướng nào thì cũng là đang lên dốc, hướng tới ánh sáng cả thôi. Tóm lại, ý chí nghị lực là thước đo phẩm giá của con người. Mỗi chúng ta hãy rèn luyện để có ý chí và nghị lực sống không hèn nhát và yếu đuối. Muốn vậy, ngay từ bây giờ, bạn hãy là chính mình với những ước mơ và khát vọng, rèn luyện để vươn tới thành công. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu yêu mến ngôn tình, hãy nhớ like, share và subscribe kênh để theo dõi những video mới nhất của ngôn tình nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn.